these times of great need. Tôi rất cảm thấy hân hạnh để mà có mặt ở đây và hướng dẫn tất cả đại chúng cùng hát bài 21 đoạn kệ xưng tán Đức Quang Tế Âm Tara. Đây là cái thời điểm rất là đặc biệt trên thế giới, khi mà những cái dịch bệnh, những cái thiên tai khắp nơi. Dạ thưa cổ nói có một cái anh chàng mà Phụng không nghe rõ được tên, thì anh ta sẽ chơi đệm nhạc guitar và hát live cùng với trình diễn live cùng với cô Mercedes. Homage holding in her hand the hair marked moon of Deva Lake form. I was singing deer marked moon. And I think possibly there's some people who see a deer in the moon and some people who see a hare in the moon. The accurate translation is hair marked moon. So we're going to be singing that a little differently today. Chanting đó là một cái truyền thống tụng niệm, nó cũng có đánh thức, ảnh hưởng tới tâm thức của chúng ta, ảnh hưởng tới tâm của chúng ta. Cho nên cái điểm quan trọng là ngoại trừ cái việc mình hát, mình tụng như vậy, nhưng mà mình cũng có thể thở theo cái nhịp mình thở ra thở vào. Thỉnh thoảng mình tụng đến cái đoạn kệ mà mình cũng cần phải mình bị mất cái hơi đó, mình cũng cần phải thở. Thành ra mình cũng dùng cái thời gian đó để mà mình thực hành, thực tập cái hơi thở, thở vào thở ra. Times can change when I'm experiencing emotions. So the beauty of saying mantras or singing or chanting, đặc biệt là ngày hôm nay chúng ta sẽ tụng đi lặp lại như vậy thì sẽ rất là tốn hơi. Cho nên chúng ta cũng áp dụng cái hơi thở để mà chúng ta có được cái hơi để mà chúng ta hát được liên tục như vậy. Một cái vị thầy của tôi có hướng dẫn là khi mà tôi thở vào và khi mà thở vào thì Phụng nghe không kịp, mà khi mà thở ra thì giống như là mình cái tâm mình nó trải rộng ra một cái đại dương, nó trải rộng ra như một cái làn sóng, nó đi từ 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 từ. Và khi mà chúng ta thở vào thì giống như là chúng ta để cho cái hơi thở, cho cái không khí nó đi vào, tràn đầy vào trong người của ta một cách nhẹ nhàng. Và khi mà thở ra thì cứ như một cái làn sóng trên đại dương, nó cứ từ từ nó lan tỏa ra như vậy, nó cứ nhẹ nhàng như thế. Tôi rất là hân hạnh để mà có mặt ở ngày hôm nay, và vào như thế thì chúng ta bắt đầu a bit of just a tiny bit of oming. This is our harmonium here. Chúng ta có thể hát nếu mà chúng ta cảm thấy chúng ta thoải mái để mà hát, hoặc là chúng ta chỉ cần ngồi lắng nghe mà thôi, và lắng nghe cái tiếng tụng, cái âm thanh như thế ạ. Cung kính đảnh lễ Đức Quan Âm tôn quý độ thoát chúng sinh.
Dạ thưa, hình như cái âm thanh từ bên của cô Mercedes nó rất là nhỏ đó. Chị Kim có thể cho lên chút nữa không chị? Ủa chưa có hát, của chị ôm mới ôm Dạ. Dạ nhưng mà cho nó cứ khá chút xíu. Ôm cung kính đảnh lễ Đức Quan Âm Công Quý độ thoát chúng sinh. Kính lạy ta ra thân sáng như tia chớp là đôi mắt ngài, từ giọt nước mắt như y đóa liên hoa, đàn xanh Quan Âm ba cõi hộ thần. Kính lạy ta ra khuôn mặt ngài tựa bất thư tròn đầy tự lại trăng rằm, muôn văn tinh tướng thiên hà hội tụ tỏa ra ngày sáng rực rỡ huy hoàng. Kính lạy ta ra bông sen biết vàng, đôi tay đẹp đẽ trang nghiêm tịnh thủy, bồ thí tinh tấn khổ hạnh an tịnh, khám nhẫn thiền định cảnh giới hành trì. Kính lạy ta ra như lai tuyệt đỉnh, vô lượng thiên hạnh ma chứng phùng hàng, chứng đắc vô thượng chánh giác viên mãn, là nơi con Phật khắp nơi nương tựa. Kính lạy ta ra tư ta rê hồn, dũng rơi phương hương không gian lấp đầy, cấp ca bay cõi chân ngài dẫm đạp, quyền năng nhiếp phục chúng sinh ngưỡng tình. Kính lạy ta ra đê thính vị trời, phạm thiên hóa thiên và phong lôi thiên, quỷ thân vong linh dâng cúng tôn sung, than ba dạ xoa tan thát hết lầm. Kính lạy ta ra trí phê thốt ra, hủy diệt luân xa huyền thuật trọn vẹn, phải công trái duỗi chân ngài chân đạp, bừng bừng bốc cháy lửa xoáy muôn trùng. Kính lạy ta ra đại hùng đại lực, chúng tự tu rê diệt quân hùng bạo, gương mặt hoa sen oai thân hùng độ, thù địch không sót một ai quét sạch. Kính lạy ta ra tôi nắm tay ngài, nơi tim ân quyết tôi thắng tam bạo, tia sáng bùng tỏa chiếu khắp phương trời, tỏa sang vòng xoay chói rực phừng phừng. Kính lạy ta ra tỏa rạng trên đầu, rực rỡ hào quang chiếu tỏa vương miện, tiếng cười rón rã với tu ta rê, tam thiên đại thiên thu phục hoàn toàn. Kính lạy ta ra long hương hộ thần, đồng long quy thuận dưới chân của ngài, cấm cư rung chuyển với linh tự hùng, cứu khắp chúng sinh thoát cảnh cồn cùng. Kính lạy ta ra
trăng khuyết đỉnh đầu trân châu bão ngọc san như trăng rằm soi ngơi đỉnh đầu Di Đà phóng tỏa ánh sáng vô biên tràn hoa bất diệt. Kính lạy Tara chân đạp ngự trị ngọn lửa trầm rực đại kiếp cháy rực phải rũi trái có hỷ lạc quanh ngài đạo quân thù địch tiêu tan hoàn toàn. Kính lạy Tara trong đất trần dầm với bàn tay vỗ và gót chân đạp oai thân hùng nộ với chúng tư hưng bảy tầng pháp giới ngài đều nhiệt phục. Kính lạy Tara vui hiền tịch tình cứu canh vừa thoát thanh tịnh niết bàn đầy đủ tất cả ôm và xô ha toàn bộ tama sâu át phục hàng. Kính lạy Tara hoan hỷ bao trùm nhiếp phục kẻ thù thân sáng tan tành đơn chúng tư hùng trí tuệ rạng ngời thập tự minh chú đồ thoát chung sinh. Kính lạy Tara chân ngài dậm mạnh tuyên ngôn tu rê chúng tư sắc tam thiên đại thiên thế giới chân đông tu di mandara vendaya. Kính lạy Tara trên ngai tây cầm vẫn trăng thiên thể in dấu thọ ngọc hai lần tụng niệm Tara và thết tiêu tan hết thảy ô nhiễm độc hại. Kính lạy Tara chư thiên hết thảy và khẩn na la đều nương tựa ngài y giam lộng lẫy niềm vui rạng ngời tiêu trừ tất cả tranh chấp át mộng. Kính lạy Tara đôi mắt san rực chiếu tỏa hào quang đôi vân nhật nguyệt hai lần hai ra và thu Tare tất cả dịp bên truyền nhiễm tiêu trừ. Kính lạy Tara với tam chân như phù bẩm năng lực giải thoát tự tại ta ma dạ xoa sát chiến đội mô nhiễm phùng hết thảy tôi thắng thu rê. Oh.
Bây giờ chúng ta tụng mà chị Kim cứ để đi chị Kim. Ôm cung kính lãnh lễ Đức Quan Âm tôn quý độ thoát chúng sinh. Kính lạy Tara thần tóc oai hùng sáng như tia chớp là đôi mắt ngài. Từ giọt nước mắt nhụy đóa liên hoa đản sanh Quan Âm ba cõi hộ thần. Kính lạy Tara khuôn mặt ngài tựa ích tu tròn đầy lại trăng rằm. Muôn vàng tinh tú thiên hà hội tụ tỏa rạng ánh sáng rực rỡ huy hoàng. Kính lạy Tara bông sen biếc vàng đôi tay đẹp đẽ trang nghiêm tịnh thủy của thiên tinh tấn khổ hạnh an tịnh tham nhẫn thiền định cảnh giới hành trì. Kính lạy Tara Như Lai tuyệt đỉnh vô lượng thiện hạnh ma chướng phục hàng chứng đắc vô thượng chánh giác viên mãn là nơi con Phật khắp nơi đức tựa. Kính lạy Tara dục giới phương hướng không gian lấp đầy khắp cả bảy cõi chân ngài dẫm đạp quyền năng của sinh hữu tình. Kính lạy Tara đế tích vị trời phạm thiên hỏa thiên và phong lôi thiên quỷ thần vong tương cung tôn sùng thác bà dạ xoa tán thán hết lòng. Kính lạy Tara trị hết bốc ra vị diệt luân xa vẫn trọn vẹn phải công trái duỗi chân ngài trấn đạt bừng bừng bốc cháy lửa xoáy trùng. Kính lạy Tara đại hùng đại lực chủng tử tu rê diệt quân hung bạo gương mặt hoa sen oai thần hung nộ thù địch không sót một ai quét sạch. Kính lạy Tara tô điểm tay ngài nơi tim ấn quyết tối thắng tam bảo tia sáng buông tỏa chiếu khắp phương trời tỏa sáng vòng xoay chói rực phừng phừng. Kính lạy Tara tỏa rạng trên đầu rực rỡ hào quang chiếu tỏa vương miện tiếng cười ròn rã với tu Tare tam thiên đại thiên thu phục hoàn toàn. Kính lạy Tara long vương thổ thần đồng lòng quy thuận dưới chân của ngài cầm gừ rung chuyển với linh tử hung cứu khắp chúng sinh thoát cảnh khốn cùng. Kính lạy Tara trăng khuyết đỉnh đầu bảo ngọc sáng như trăng rằm chói người đỉnh đầu Di Đà phóng tỏa ánh sáng vô biên trang hòa bất diệt. Kính lạy Tara chân đạp ngự trị ngọn lửa chấm dứt đại kiếp cháy rực phải duỗi trái co hỷ lạc quanh ngài đạo quân thù địch tiêu tan hoàn toàn. Kính lạy Tara chống đất chân dậm với bàn tay vỗ và gót chân đạp, oai thần hung nộ với chủng tử hung, bảy tầng pháp giới ngài đều nhiếp phục. Kính lạy Tara vui hiền tịch tỉnh, cứu cánh vượt thoát thanh tịnh niết bàn, đầy đủ tất cả ôm và xô ha, toàn bộ tà ma xấu ác phục hàng. Kính lạy Tara hoan hỷ bao trùm nhiếp phục kẻ thù thân xác tan tành đương chủng tự hung trí tuệ rạng người thập tự minh chú độ thoát chúng sinh. Kính lạy Tara chân ngài dậm mạnh tuyên ngôn tu rê chủng tự sắc hung tam thiên đại thiên thế giới chấn động tu di mandara vindaya. Kính lạy Tara trên tay ngài cầm vầng trăng thiên thể dấu thọ ngọc hai lần tụng niệm Tara và Pit tiêu tan hết thảy ô nhiễm độc hại. Kính lạy Tara chư thiên hết thảy và khẩn na la đều nương tựa ngài y giáp lộng lẫy niềm vui rạng người tiêu trừ tất cả tranh chấp ác mộng. Kính lạy Tara đôi mắt sáng rực chiếu tỏa hào quang đôi vầng nhật nguyệt
hai lần Hara và Tukare, tất cả dịch bệnh truyền nhiễm tiêu trừ. Kính lạy Tara với tam chân như phú bẩm năng lực giải thoát tự tại, tà ma dạ xoa, xác chết đội mồ, nhất phục hết thảy tối thắng Ture. Đây lời tán thán với minh chú gốc đảnh lễ đủ 21 Tara. Ôm cung kính đảnh lễ Đức Quan Âm tôn quý độ thoát chúng sinh. Kính lạy Tara thần tóc oai hùng, sáng như tia chớp là đôi mắt ngài, từ giọt nước mắt nhụy đóa liên hoa, đặng sanh Quan Âm ba cõi hộ thần. Kính lạy Tara khuôn mặt ngài tựa bách tu tròn đầy tụ lại trăng rằm, muôn vàng tinh tú thiên hà hội tụ tỏa rạng ánh sáng rực rỡ huy hoàng. Kính lạy Tara bông sen biết vàng, đôi tay đẹp đẽ trang nghiêm tịnh thủy, bố thí tinh tấn khổ hạnh an tịnh, kham nhẫn thiền định cảnh giới hành trì. Kính lạy Tara Như Lai tuyệt đỉnh, vô lượng thiện hạnh ma chướng phục hàng, chứng đắc vô thượng chánh giác viên mãn là nơi con Phật khắp nơi nương tựa. Kính lạy Tara Tutare Hung, dục giới phương hướng không gian lấp đầy, khắp cả ba cõi chân ngài dẫm đạp, quyền năng nhiếp phục chúng sinh hữu tình. Kính lạy Tara Đế Thích vị trời, Phạm Thiên Hỏa Thiên và Phong Lôi Thiên, quỷ thần vong linh dân cúng tôn sùng, các bà dạ xoa tán thán hết lòng. Kính lạy Tara Trị Phết thốt ra, hủy diệt luân xa huyền thuật trọn vẹn, phải công trái duỗi chân ngài trấn đạp, bừng bừng bốc cháy lửa xoáy muôn trùng. Kính lạy Tara đại hùng đại lực, chủng tử Ture diệt quân hung bạo, gương mặt hoa sen oai thần hung nộ, thù địch không sót một ai quét sạch. Kính lạy Tara tô điểm tay ngài, nơi tim ấn quyết tối thắng tam bảo, tia sáng bung tỏa chiếu khắp phương trời, tỏa sáng vòng xoay chói rực phừng phừng. Kính lạy Tara tỏa rạng trên đầu, rực rỡ hào quang chiếu tỏa vương miện. Tiếng cười ròn rã với Tutare, tam thiên đại thiên thu phục hoàn toàn. Kính lạy Tara Long Vương thổ thần, đồng lòng quy thuận dưới chân của ngài, cầm gừ rung chuyển với lưỡi tự hung, cứu khắp chúng sinh thoát cảnh khốn cùng. Kính lạy Tara trăng khuyết đỉnh đầu, trân châu bảo ngọc sáng như trăng rằm, chói người đỉnh đầu Di Đà phóng tỏa ánh sáng vô biên chan hòa bất diệt. Kính lạy Tara chân đạp ngự trị, ngọn lửa chấm dứt đại kiếp cháy rực, phải duỗi trái co hỷ lạc quanh ngài, đạo quân thù địch tiêu tan hoàn toàn. Kính lạy Tara chống đất chân dậm, với bàn tay vỗ và gót chân đạp, oai thần hung nộ với chủng tự hung, bảy tầng pháp giới ngài đều nhiếp phục. Kính lạy Tara vui hiền tịch tỉnh, cứu cánh vượt thoát thanh tịnh niết bàn, đầy đủ tất cả ôm và xô ha, toàn bộ tà ma xấu ác phục hàng. Kính lạy Tara hoan hỷ bao trùm, nhiếp phục kẻ thù thân xác tan tành, nương chủng tự hung trí tuệ rạng ngời, thập tự minh chú độ thoát chúng sinh. Kính lạy Tara chân ngài dậm mạnh, tuyên ngôn Ture chủng tự sắc hung, tam thiên đại thiên thế giới chấn động, tu di mandara vindaya. Kính lạy Tara trên tay ngài cầm vầng trăng thiên thể in dấu thỏ ngọc, hai lần tụng niệm Tara và Pit tiêu tan hết thảy ô nhiễm độc hại. Kính lạy Tara chư thiên hết thảy và khẩn na la đều nương tựa ngài, y giáp lộng lẫy niềm vui rạng người, tiêu trừ tất cả tranh chấp ác mộng. Kính lạy Tara đôi mắt sáng rực chiếu tỏa hào quang đôi vầng nhật nguyệt, hai lần Hara và Tutare tất cả dịch bệnh truyền nhiễm tiêu trừ. Kính lạy Tara với tam chân như phú bẩm năng lực giải thoát tự tại, tà ma dạ xoa xác chết đội mồ, nhiếp phục hết thảy tối thắng Ture. Đây lời tán thán với minh chú gốc đảnh lễ đủ 21 Tara. Oh.
Cung kính đảnh lễ Đức Quan Âm tôn quý độ thoát chúng sinh. Kính lạy Tara thần tóc oai hùng, sáng như tia chớp là đôi mắt ngài, từ giọt nước mắt nhụy đóa liên hoa, đảng sanh Quan Âm ba cõi hộ thần. Kính lạy Tara khuôn mặt ngài tựa bách thu tròn đầy tụ lại trăng rằm, muôn vàng tinh tú thiên hà hội tụ, tỏa rạng ánh sáng rực rỡ huy hoàng. Kính lạy Tara bông sen biếc vàng, đôi tay đẹp đẽ trang nghiêm tịnh thủy, bố thí tinh tấn khổ hạnh an tịnh, kham nhẫn thiền định cảnh giới hành trì. Kính lạy Tara Như Lai tuyệt đỉnh, vô lượng thiện hạnh ma chướng phục hàng, chứng đắc vô thượng chánh giác viên mãn, là nơi con Phật khắp nơi nương tựa. Kính lạy Tara Tutarehun, dục giới phương hướng không gian lấp đầy, khắp cả bảy cõi chân ngài dẫm đạp, quyền năng nhiếp phục chúng sinh hữu tình. Kính lạy Tara Đế Thích vị trời, pháp Phạm Thiên Hỏa Thiên và Phong Lôi Thiên, quỷ thần vong linh dân cúng tôn sùng, thác bà Dạ Xoa tán thán hết lòng. Kính lạy Tara Trị Hết Thốt Ra, hủy diệt luân xa huyền thuật trọn vẹn, phải công trái duỗi chân ngài trấn đạp, bừng bừng bốc cháy lửa xoáy muôn trùng. Kính lạy Tara Đại Hùng Đại Lực, chủng tử Tu Rê diệt quân hung bạo, gương mặt hoa sen oai thần hung nộ, thù địch không sót một ai quét sạch. Kính lạy Tara Tô Điểm Tay Ngài, nơi tim ấn quyết tối thắng tam bảo, tia sáng bung tỏa chiếu khắp phương trời, tỏa sáng vòng xoay chói rực phừng phừng. Kính lạy Tara tỏa rạng trên đầu, rực rỡ hào quang chiếu tỏa vương miện, tiếng cười ròn rã với Tu Ta Rê, tam thiên đại thiên thu phục hoàn toàn. Kính lạy Tara Long Vương Thổ Thần, đồng lòng quy thuận dưới chân của ngài, gầm gừ rung chuyển với linh tự hung, cứu khắp chúng sinh thoát cảnh khốn cùng. Kính lạy Tara Trăng Khuyết đỉnh đầu, trân châu bảo ngọc sáng như trăng rằm, chói người đỉnh đầu Di Đà phóng tỏa ánh sáng vô biên trang hòa bất diệt. Kính lạy Tara chân đạp ngự trị, ngọn lửa chấm dứt đại kiếp cháy rực, phải duỗi trái co hỷ lạc quanh ngài, đạo quân thù địch tiêu tan hoàn toàn. Kính lạy Tara chống đất chân dậm, với bàn tay vỗ và gót chân đạp, oai thần hung nộ với chủng tự hung, bảy tầng pháp giới ngài đều nhiếp phục. Kính lạy Tara vui hiền tịch tỉnh, cứu cánh vượt thoát thanh tình niết bàn, đầy đủ tất cả ôn và xô ha, toàn bộ tà ma xấu ác phục hàng. Kính lạy Tara hoan hỷ bao trùm, nhiếp phục kẻ thù thân xác tan tành, nương chủng tự hung trí tuệ rạng người, thập tự độ thoát chúng sinh. Kính lạy Tara chân ngài dậm mạnh, tuyên ngôn Tu Rê chủng tự sắc hung, tam thiên đại thiên thế giới chấn động, Tu Di Mandara Vendaya. Kính lạy Tara trên tay ngài cầm,
vầng trăng thiên thể in dấu thỏ ngọc, hai lần tụng niệm Tara và Pit tiêu tan hết thảy ô nhiễm độc hại. Kính lạy Tara, chư thiên hết thảy và khẩn Na La đều nương tựa ngài, y giáp lộng lẫy niềm vui rạng người, tiêu trừ tất cả tranh chấp ác mộng. Kính lạy Tara, đôi mắt sáng rực chiếu tỏa hào quang đôi vầng nhật nguyệt, hai lần Hara và Tutare tất cả dịch bệnh truyền nhiễm tiêu trừ. Kính lạy Tara với tam chân như phú bẩm năng lực giải thoát tự tại, tà ma dạ xoa sát chết đội mồ, nhiếp phục hết thảy tối thắng tu vê. Đây lời tán thán với minh chú gốc đảnh lễ đủ 21 Tara. Assembly shaking, frowning with her swoon sign, saving from every ôm, cung kính đảnh lễ Đức Quan Âm tôn quý độ thoát chúng sinh. Kính lạy Tara, thần tóc oai hùng sáng như tia chớp là đôi mắt ngài, từ giọt nước mắt ngụy đóa liên hoa đọa xanh đảng xanh Quan Âm ba cõi hộ thần. Kính lạy Tara, khuôn mặt ngài tựa bách thu tròn đầy tụ lại trăng rằm, muôn vàng tinh tú thiên hà hội tụ tỏa rạng ánh sáng rực rỡ huy hoàng. Kính lạy Tara, bông sen mít vàng đôi tay đẹp đẽ trang nghiêm tịnh thủy, bố thí tinh tấn khổ hạnh an tịnh, tham nhẫn thiền định cảnh giới hành trì. Kính lạy Tara, Như Lai tuyệt đỉnh vô lượng thiện hạnh ma chứng phục hàng, chứng đắc vô thượng chánh giác viên mãn, là nơi con Phật khắp nước. Kính lạy Tara, Tu Ta Rê Hung giới phương hướng không gian lấp đầy, khắp cả bảy cõi chân ngài dẫm đạp, quyền năng nhiếp phục chúng sinh tình. Kính lạy Tara, đế thích vị trời, phạm thiên hỏa thiên và phong lôi thiên, quỷ thần vong linh dân cúng tôn sùng, thác bà dạ xoa tán thán hết lòng. Kính lạy Tara, trị phết thốt ra, vĩ diệt luân xa huyền thuật trọn vẹn, phải công trái duỗi chân ngài chấn đạp, bừng bừng bốc cháy lửa xoáy muôn trùng. Kính lạy Tara, đại hùng đại lực chủng tử Tu Rê diệt quân hung bạo, gương mặt hoa sen oai thần hung nộ, thù địch không sót một ai quét sạch. Kính lạy Tara, vô điểm tay ngài nơi tim ấn quyết tối thắng tam bảo, tia sáng vung tỏa chiếu khắp phương trời, tỏa sáng vòng xoay chói rực phừng phừng. Kính lạy Tara, tỏa rạng trên đầu rực rỡ hào quang chiếu tỏa vương miệng, tiếng cười ròn rã với Tu Ta Rê tam thiên đại thiên thu phục hoàn toàn. Kính lạy Tara, long vương thổ thần đồng lòng quy thuận dưới chân của ngài, cầm cừ rung chuyển với linh tự hung, cứu khắp chúng sinh thoát cảnh khốn cùng. Kính lạy Tara, trăng khuyết đỉnh đầu trân châu bảo ngọc sáng như trăng rằm, chói người đỉnh đầu Di Đà phóng tỏa ánh sáng vô biên trang hòa bất diệt. Kính lạy Tara, chân đạp ngự trị ngọn lửa chấm dứt đại kiếp cháy rực, phải duỗi trái co hỷ lạc quanh ngài, đạo quân thù địch tiêu tan hoàn toàn. Kính lạy Tara, chống đất chân dậm với bàn tay vỗ và gót chân đạp, oai thần hung nộ với chủng tử hung, bảy tầng pháp giới ngài đều nhiếp phục. Kính lạy Tara, vui hiền tịch tịnh cánh vượt thoát thanh tịnh niết bàn, đầy đủ tất cả ôm và xô ha, toàn bộ tà ma xấu ác phục hàng. Kính lạy Tara, hoan hỷ bao trùm nhiếp phục kẻ thù thân xác tan tành, nương chủng tự hưng trí tuệ rạng người, thập tự minh chú độ thoát chúng sinh. Kính lạy Tara, chân ngài dậm mạnh tuyên ngôn Tu Rê chủng tự sắc hung, tam thiên đại thiên thế giới chấn động Tu Di Mandara Vendaya. Kính lạy Tara, trên tay ngài cầm vầng trăng thiên thể in dấu thỏ ngọc, hai lần tụng niệm Tara và Pit tan hết thảy ô nhiễm độc hại. Kính lạy Tara, chư thiên hết thảy và khẩn Na La đều nương tựa ngài, y giáp lộng lẫy niềm vui rạng người,
tiêu trừ tất cả tranh chấp ác mộng. Kính lạy ta ra đôi mắt sáng rực, chiếu tỏa hào quang đôi vầng nhật nguyệt. Hai lần Hare và Tutare, tất cả dịch bệnh truyền nhiễm tiêu trừ. Kính lạy ta ra với tam chân như, phú bẩm năng lực giải thoát tự tại. Tà ma giả xoa sát chết đội mù, giúp phục hết thảy tối thắng tu hê. Đây lời tán thán với Minh Chúa Gốc, đảnh lễ đủ 21 ta ra. Ôm, cung kính đảnh lễ Đức Quan Âm tôn quý độ thoát chúng sinh. Kính lạy ta ra thần tốc oai hùng, sáng như tia chớp là đôi mắt ngài, từ giọt nước mắt nhụy đóa liên hoa, đặng sanh Quan Âm ba cõi hộ thần. Kính lạy ta ra khuôn mặt ngài tựa, ất thu tròn đầy tụ lại trăng rằm, muôn vàng tinh tú thiên hà hội tụ, tỏa ràng ánh sáng rực rỡ huy hoàng. Kính lạy ta ra bông sen biếc vàng, đôi tay đẹp đẽ trang nghiêm tịnh thủy, bố thí tinh tấn khổ hạnh an tịnh, tham nhẫn thiền định cảnh giới hành trì. Kính lạy ta ra Như Lai tuyệt đỉnh, lượng thiện hạnh ba chướng phục hàng, chứng đắc vô thượng chánh giác viên mãn, là nơi con Phật khắp nơi nương tựa. Kính lạy ta ra Tutare Hum, dục giới phương hướng không gian lấp đầy, khắp cả bảy cõi chân ngài dẫm đạp, quyền năng nhiếp phục chúng sinh hữu tình. Kính lạy ta ra Đế Thích Vị Trời, Phạm Thiên Hỏa Thiên và Phong Lôi Thiên, quỷ thần phong linh dân cúng tôn sùng, các bà giả xoa tán thán hết lòng. Kính lạy ta ra Trị Phết Thốt Ra, quỷ diệt luân xa huyền thuật trọn vẹn, phải công trái duỗi chân ngài trấn đạp, bừng bừng bốc cháy lửa xoáy muôn trùng. Kính lạy ta ra Đại Hùng Đại Lực, chủng tử Tu Rê diệt quân hung bạo, gương mặt hoa sen oai thần hung nộ, thù địch không sót một ai quét sạch. Kính lạy ta ra Tô Điểm Tay Ngài, Ê Tin Ấn Quyết tối thắng tam bạo, tia sáng muôn tọa chiếu khắp phương trời, tỏa sáng vòng xoay trói rực phần phần. Kính lạy ta ra tỏa rạng trên đầu, rực rỡ hào quang chiếu tỏa vương miện, tiếng cười ròn rã với Tutare, tam thiên đại thiên thu phục hoàn toàn. Kính lạy ta ra Long Vương Thổ Thần, đồng lòng quy thuận dưới chân của ngài, cầm cừ rung chuyển với linh tự cực khắp chúng sinh thoát cảnh khốn cùng. Kính lạy ta ra Trăng Khuyết đỉnh đầu, trân châu bảo ngọc sáng như trăng tầm, chốn người đỉnh đầu Di Đà phóng tỏa, ánh sáng vô biên chan hòa bất diệt. Kính lạy ta ra chân đạp ngự trị, ngọn lửa chấp dứt, đại kiếp cháy rực, phải thủy trái co hỷ lạc quách ngài, đạo quân thù địch tiêu tan hoàn toàn. Kính lạy ta ra chống đất chân dậm, với bàn tay vỗ và gót chân đạp, oai thần hung nộ với chủng tử hung, bảy tầng pháp giới ngài đều nhiếp phục. Kính lạy ta ra vui hiền tịch tịnh, cứu cánh vượt thoát thanh tịnh niết bàn, đầy đủ tất cả ôm và xô ha, toàn bộ tà ma xấu ác phục hàng. Kính lạy ta ra hoan hỷ bao trùm, nhiếp phục kẻ thù thân xác tan tành, nương chủng tử hung trí tuệ rạng ngời, thập tử minh chú độ thoát chúng sinh. Kính lạy ta ra chân ngài dậm mạnh, tuyên ngôn Tu Rê chủng tử sắc hung, tam thiên đại thiên thế giới chấn động, Tu Di Mandara Vendaya. Kính lạy ta ra trên tay ngài cầm vầng trăng thiên thể in dấu thỏ ngọc, hai lần tụng niệm ta ra và Pit tiêu tan hết thảy ô nhiễm độc hại. Kính lạy ta ra chư thiên hết thảy và cẩn na la đều nương tựa ngài, y giáp lộng lẫy niềm vui rạng người, tiêu trừ tất cả tranh chấp ác mộng. Kính lạy ta ra đôi mắt sáng rực, chiếu tỏa hào quang đôi vầng nhật nguyệt. Hai lần Hara và Tutare,
tất cả dịch bệnh truyền nhiễm tiêu trừ. Kính lạy ta ra với tam chân như phú bẩm năng lực giải thoát tự tại, tà ma giả xoa xác chết đội mồ, nhiếp phục hết thảy tối thắng tu rê. Đây lời tán thán với Minh Chúa Gốc, đảnh lễ đủ 21 ta ra. Ôm cung kính đảnh lễ Đức Quang Âm tôn quý độ thoát chúng sinh. Kính lạy Tara thần tốc oai hùng, sáng như tia chớp là đôi mắt Ngài, từ giọt nước mắt nhụy đóa liên hoa, đảng sanh Quang Âm ba cõi hộ thần. Kính lạy Tara khuôn mặt Ngài tựa bách thu tròn đầy tụ lại trăng rằm, muôn vàng tinh tú thiên hà hội tụ, tỏa rạng ánh sáng rực rỡ huy hoàng. Kính lạy ta ra bông sen biết vàng, đôi tay đẹp đẽ trang nghiêm tịnh thủy, bố thí tinh tấn khổ hạnh an tịnh, tham nhẫn thiền định cảnh giới hành trì. Kính lạy ta ra Như Lai tuyệt đỉnh, vô lượng thiện hạnh ma chướng phục hàng, chứng đắc vô thượng chánh giác viên mãn, là nơi con Phật khắp nơi nương tựa. Kính lạy ta ra tu ta rê hung, dục giới phương hướng không gian lấp đầy, khắp cả bảy cõi chân ngài dẫm đạp, quyền năng phục chúng sinh hữu tình. Kính lạy ta ra đế thích vị trời, phạm thiên hỏa thiên và phong lôi thiên, quỷ thần vong linh dân cúng tôn sùng, thác bà giả xoa tán thán hết lòng. Kính lạy ta ra, trị phết thốt ra, hủy diệt luân xa huyền thuật trọn vẹn, phải công trái duỗi chân ngài trấn đạp, bừng bừng bốc cháy lửa xoáy muôn trùng. Kính lạy ta ra, đại hùng đại lực, chủng tử tu rê diệt quân hung bạo, gương mặt hoa sen oai thần hung nộ, thù địch không sót một ai quét sạch. Kính lạy ta ra, tô điểm tay ngài, nơi tim ấn quyết tối thắng tam bảo, tia sáng muôn tỏa chiếu khắp phương trời, tỏa sáng vòng xoay trói rực phần phần. Kính lạy ta ra tỏa rạng trên đầu, rực rỡ hào quang chiếu tỏa phương tiện, tiếng cười ròn rã với tu ta rê, tam thiên đại thiên thu phục hoàn toàn. Kính lạy ta ra long vương thổ thần, đồng lòng quy thuận dưới chân của ngài, cầm gừ rung chuyển với linh tự hung, cứu khắp chúng sinh thoát cảnh khô cùng. Kính lạy ta ra trăng khuyết đỉnh đầu, trân châu bảo ngọc sáng như trăng rằm, chói người đỉnh đầu Di Đà phóng tỏa, ánh sáng vô biên chang hòa bất diệt. Kính lạy ta ra chân đạp ngự trị, ngọn lửa chấm dứt đại kiếp cháy rực, phải duỗi trái co hỷ lạc quanh ngài, đạo quân thù địch tiêu tan hoàn toàn. Kính lạy ta ra chống đất chân dậm, với bàn tay vỗ và gót chân đạp, oai thần hung nộ với chủng tự hung, bảy tầng pháp giới ngài đều nhiếp phục. Kính lạy ta ra vui hiền tịch tỉnh, cứu cánh vượt thoát thanh tịnh niết bàn, đầy đủ tất cả ôm và xô ha, toàn bộ tà ma xấu ác phục hàng. Kính lạy ta ra hoan hỷ bao trùm, nhiếp phục kẻ thù thân xác tan tành, đương chủng tự hung trí tuệ rạng ngời, thập tự minh chú độ thoát chúng sinh. Kính lạy ta ra chân ngài dậm mạnh, tuyên ngôn tu rê chủng tự sắc hung, tam thiên đại thiên thế giới chấn động, tu di mandara vindaya. Kính lạy ta ra trên tay ngài cầm, vầng trăng thiên thể in dấu thỏ ngọc, hai lần tụng niệm ta ra và thích, tiêu tan hết thảy nhiễm độc hại. Kính lạy ta ra chư thiên hết thảy, và khẩn na la đều nương tựa ngài, y giác lộng lẫy niềm vui rạng ngời, tiêu trừ tất cả tranh chấp ác mộng. Kính lạy ta ra đôi mắt sáng rực, chiếu tỏa hào quang đôi vầng nhật nguyệt, hai lần Hara và Tutare, tất cả dịch bệnh truyền nhiễm tiêu trừ. Kính lạy ta ra với tam chân như phú bẩm năng lực giải thoát tự tại, tà ma giả xoa xác chết đội mồ, nhiếp phục hết thảy tối thắng tu rê.
đây lời tán thán với Minh Chúa gốc, đảnh lễ đủ 21 tara. Chị Kim, turn off cái volume để em share cái âm thanh bên em cho. Ôm cung kính đảnh lễ Đức Quan Âm tôn quý độ thoát chúng sinh, kính lạy Tara thần tốc oai hùng, sáng như tia chớp là đôi mắt Ngài, từ giọt nước mắt nhụy đóa liên hoa, đảng sanh Quan Âm ba cõi hộ thần. Kính lạy Tara khuôn mặt Ngài tựa trách thu tròn đầy tụ lại trăng rằm, muôn vàng tinh tú thiên hà hội tụ, tỏa rạng ánh sáng rực rỡ huy hoàng. Kính lạy. Dạ thưa, bây giờ chúng ta chủng tụng qua hồi hướng ạ. Ở đó trong cái sadhana, cái nghi quỹ Vaitara, khẩn nguyện tới Tara trong cái nghi quỹ của ta Vaitara. Homage to she who blazes in auspicious glory. Homage to she who blocks the gate to the lower realms. Who leads on the path to the higher. Christina đọc một cái đoạn kệ khẩn nguyện tới Tara ở trong cái nghi quỹ của Bạch Quan Âm, và cô Christy đang nói lời cảm ơn, gửi lời cảm ơn đến cô Mercedes. Vào 2 giờ chiều của giờ của Arizona thì chúng ta sẽ trở lại và hành trì cùng với cô Mercedes một lần nữa. Hẹn gặp lại tất cả quý vị vào 2 giờ chiều ạ.